Chào bạn, sau 40, bạn có còn thích đi du lịch không? Tôi thì vẫn rất háo hức khi được đặt chân đến những vùng đất mới. Nhưng tôi cũng cảm nhận rõ sự thay đổi trong tư duy khi đi du lịch của mình. Tôi không còn cố check-in thật nhiều địa điểm được đề xuất trên mạng. Thay vào đó, tôi đi chậm và cảm nhận nhịp sống cũng như những điều thầm lặng vẫn đang diễn ra tại những nơi mà tôi đi qua. Hôm nay, tôi sẽ chia sẻ với bạn về một chuyến đi mà tôi đặc biệt yêu thích, một địa điểm để lại trong tôi thật nhiều cảm xúc. Đó chính là Đài Bắc. Để tôi kể bạn nghe về 6 mảnh ghép đã tạo nên một Đài Bắc duyên dáng, sống động và đầy cá tính nhé. Ở Đài Bắc, đền chùa không chỉ là kiến trúc mà là nhịp thở tâm linh của cả thành phố. Người Đài Loan tin rằng các vị thần luôn hiện diện, che chở, dẫn dắt và giữ cho cuộc sống bình an. Long Sơn Tự là nơi tôi dừng lại lâu nhất. Đây là ngôi đền cổ kính bậc nhất Đài Bắc và mang trong mình một năng lượng thật đặc biệt. Khi đứng giữa tiếng chuông ngân vang và mùi trầm thoang thoảng trong không khí, dù giữa dòng người đông đúc, tôi vẫn cảm nhận được sự bình yên, tĩnh lặng từ sâu bên trong. Ở đây, bạn sẽ thấy cả người già lẫn người trẻ, mỗi người mang một tâm sự riêng, có người cầu bình an, công danh, sự nghiệp, cũng có bạn trẻ cần tìm một chốn thanh tịnh để tĩnh tâm học tập, cũng có đôi bạn trẻ hẹn hò, cầu tình yêu viên mãn. Lúc này, đền chùa không chỉ là nơi thờ phụng mà là chỗ dựa tinh thần của người dân Đài Loan để họ tìm lại chính mình giữa nhịp sống hiện đại hối hả. Có lẽ vì thế mà dù đi qua bất kỳ con đường nào, từ vùng núi cao cho đến làng quê hẻo lánh, tôi vẫn luôn bắt gặp những mái chùa trang nghiêm, trầm mặc giữa thiên nhiên, là nơi kết nối giữa con người và đất trời. Điều thú vị là dù những ngôi đền này đầy tính truyền thống nhưng lại có cả trang web riêng để du khách dễ dàng tra cứu, từ cách đi lại, giờ mở cửa đến cả cách cúng bái. Một sự hòa hợp rất nhẹ nhàng giữa hiện đại và linh thiêng. Đài Bắc, nơi những mái chùa đứng yên như đại diện của các sức mạnh tâm linh, giúp con người không ngừng kết nối với thần linh, với thiên nhiên và với chính trái tim của mình. Vẻ đẹp của Đài Bắc không nằm ở những điều phô trương mà ẩn hiện nhẹ nhàng trong từng góc nhỏ đầy tinh tế và cảm xúc. Tôi vẫn nhớ cảm giác khi chậm chậm dạo bước qua những con phố cổ, nơi kiến trúc mang đậm dấu ấn Nhật Trung giao thoa. Mỗi căn nhà, mỗi hàng hiên gỗ, mỗi mái ngói rêu phong đều như kể lại một thời đã qua bằng thứ ngôn ngữ rất riêng, rất trầm lặng. Nhưng khi quay về với xi mệnh tinh lại là một Đài Bắc khác, rực rỡ, hiện đại, đầy màu sắc. Những tòa nhà cao tầng, biển quảng cáo neon, những cửa hàng thời trang thiết kế, mọi thứ đều chuyển động nhanh nhưng không hề lạc lõng. Cũ và mới ở đây không đối chọi nhau mà cùng tỏa sáng theo cách riêng, một vẻ đẹp sống động, rất có chiều sâu. Tôi đặc biệt thích những chi tiết nhỏ mà người Đài Bắc dường như luôn để tâm. Từ những chiếc nắp cống được chạm khắc tinh tế, đến những con dấu lưu niệm được thiết kế riêng cho từng địa điểm tham quan. Ngay cả những gánh hàng rong cũng được bày biện gọn gàng, xinh xắn, như thể người bán đang mời bạn bước vào một thế giới nhỏ, nơi họ đặt tất cả tình yêu và thẩm mỹ của mình vào việc kinh doanh. Cái đẹp ở đây không cầu kỳ, không cố gắng gây ấn tượng, mà đến từ chính sự tử tế và trân trọng những điều bình thường trong cuộc sống. Có lẽ vì vậy mà khi ngồi làm video này, tôi lại thấy nhớ Đài Bắc vô cùng.
Một thành phố không chỉ khiến bạn ấn tượng khi nhìn thấy mà còn khiến bạn rung động khi nhớ lại. Nếu chỉ lướt qua thành phố từ khung cửa kính xe, bạn có thể nghĩ rằng Đài Bắc là một nơi sống chậm. Những hàng cây rợp bóng trên đại lộ, người dân thong dong đạp xe hoặc chạy xe máy, ít cao tốc chọc trời như các đô thị lớn khác ở châu Á. Nhưng đôi khi, sự yên bình ấy lại chính là lớp vỏ ngoài che giấu một sức mạnh đầy bất ngờ. Ẩn mình dưới vẻ tĩnh lặng, Đài Bắc là một trong những trung tâm công nghệ sáng tạo hàng đầu châu Á. Đây là nơi đặt trụ sở của TSMC, nhà sản xuất chip bán dẫn lớn nhất thế giới, góp phần định hình cả ngành công nghiệp toàn cầu, từ điện thoại thông minh, máy tính cho đến xe tự lái. Đằng sau những con đường xanh mát ấy là từng mạch điện nhỏ bé đang kết nối cả thế giới. Không chỉ dừng lại ở phần cứng, Đài Bắc còn đang đi đầu trong các giải pháp đô thị thông minh, từ hệ thống giao thông hiệu quả, công nghệ tiết kiệm năng lượng đến chính sách kích thích tiêu dùng đầy sáng tạo. Bạn có biết không, ở Đài Loan, mỗi hóa đơn mua hàng là một tấm vé số. Chỉ cần giữ lại hóa đơn, bạn có thể trúng tới 10 triệu Đài tệ. Chính sách này không chỉ giúp chính phủ quản lý thuế tốt hơn mà còn tạo cảm giác háo hức cho người dân. Mỗi lần mua hàng là một lần chờ đợi niềm vui bất ngờ. Ngoài ra, chính sách hoàn thuế cho du khách mua hàng trên 2.000 Đài tệ ngay tại trung tâm thương mại cũng là một biện pháp kích thích mua sắm hay dành cho khách du lịch. Vì không mất thời gian chờ đợi hoàn thuế tại sân bay, du khách sẽ thích thú mua sắm hơn. Và ngay cả biểu tượng nổi tiếng nhất, Taipei 101, từng là tòa nhà cao nhất thế giới, cũng mang trong mình tinh thần đổi mới không ngừng. Dù không còn giữ danh hiệu cao nhất, nó không hề dừng lại. Thay vào đó, Taipei 101 tiếp tục tiên phong theo cách khác, thông minh hơn, xanh hơn, bền vững hơn. Tòa nhà này đã đạt chứng nhận LEED Platinum, chuẩn xanh cao nhất thế giới, nhờ hệ thống tiết kiệm năng lượng, tái sử dụng nước mưa và giảm thiểu khí thải. Không chỉ là văn phòng, nơi đây còn trở thành trung tâm tổ chức sự kiện công nghệ, hội thảo đổi mới sáng tạo, thu hút các startup và giới trẻ đầy khát vọng. Taipei 101 không cần là cao nhất để trở thành biểu tượng, vì điều làm nên một thành phố vĩ đại không nằm ở chiều cao của những tòa nhà, mà là ở tinh thần không ngừng đổi mới để phát triển, bền vững, nhân văn và đầy cảm hứng. Đài Bắc không chỉ đặc biệt bởi cảnh sắc hay công nghệ, điều khiến tôi nhớ nhất chính là con người nơi đây. Họ không quá ồn ào, không phô trương, nhưng ở họ có một sự tinh tế âm thầm, một lòng tốt dịu dàng như chính nhịp sống của thành phố này. Bất cứ khi nào bạn cần sự giúp đỡ, sẽ có người dừng lại, nhẹ nhàng hỏi han, chỉ đường. Dù ngôn ngữ khác biệt, họ vẫn cố gắng giúp đỡ bằng tất cả sự chân thành. Họ yêu ẩm thực và biết tận hưởng từng điều nhỏ bé trong cuộc sống. Từ ly trà sữa trân châu đến những món ăn nóng hổi ở chợ đêm, tất cả đều là những niềm vui giản dị mà người Đài Loan trân quý mỗi ngày. Trà sữa ở đây không chỉ là thức uống, nó là một phần của văn hóa, là kết nối giữa các thế hệ, giữa người với người. Cuộc sống của họ trôi chậm hơn, nhẹ nhàng hơn. Rất nhiều người chọn đi bộ, đạp xe dưới những hàng cây rợp bóng thay vì vội vã trong dòng xe cộ. Có lẽ vì vậy mà họ gần gũi thiên nhiên và cũng sống hòa hợp với thiên nhiên hơn bất kỳ nơi nào tôi từng đến. Người Đài Bắc có một vẻ đẹp rất riêng, sự tự giác và ý thức cộng đồng mạnh mẽ. Rác của ai, người ấy tự mang về nhà để phân loại, không ai ép buộc, nhưng đó đã là một phần trong nếp sống, trong lòng tự trọng và tinh thần gìn giữ không gian chung. Bạn có để ý không, người Đài Bắc luôn mang ô bên mình. Thành phố này có hơn 165 ngày mưa mỗi năm, nên cây dù không chỉ là vật dụng mà là biểu tượng cho sự chuẩn bị, sự kiên nhẫn và sẵn sàng đối mặt với mọi thay đổi của thời tiết cũng như cuộc sống. Và dù sống trong một thành phố công nghệ cao, niềm tin vào phong thủy và sự hòa hợp với tự nhiên vẫn hiện diện sâu sắc. Nhiều ngôi nhà, tòa cao ốc ở đây được xây dựng để đón gió, lấy sáng, tiết kiệm năng lượng, như thể con người, kiến trúc và thiên nhiên đang cùng nhau sống một cách bền vững và có ý nghĩa hơn. Người Đài Bắc không chỉ lịch sự, thân thiện, họ còn là hình mẫu cho một lối sống nhẹ nhàng nhưng đầy kiên cường, một sức mạnh thầm lặng nuôi dưỡng cả thành phố này từ bên trong.
Nhiều người nghĩ rằng một thành phố phát triển thì khó giữ được màu xanh, nhưng Đài Bắc thì khác. Với hơn 50% diện tích là cây xanh và rừng bao quanh, nơi đây giống như một đô thị nằm trong công viên, chứ không phải công viên nằm trong đô thị. Cây xanh không chỉ xuất hiện ở công viên lớn mà còn len lỏi vào từng con hẻm nhỏ, dọc lối đi bộ, trên tường nhà và cả sân thượng. Người dân ở đây thật sự sống cùng cây xanh. Xe đạp công cộng U-Bike phủ khắp thành phố, giúp người dân giảm sử dụng phương tiện cá nhân. Hệ thống giao thông công cộng thì sạch sẽ, tiện lợi và luôn khuyến khích người dân di chuyển xanh. Bạn có để ý không? Ở Đài Bắc rất khó tìm thấy thùng rác công cộng. Đây không phải là sự thiếu sót, mà là một biện pháp giúp người dân quen với việc mang rác về nhà phân loại, góp phần tạo nên một nếp sống văn minh và có trách nhiệm với môi trường. Eco-friendly ở Đài Bắc không chỉ là khẩu hiệu, mà là thói quen, từ trong nếp sống, từ những điều nhỏ bé nhất. Và có lẽ chính vì sự tự nhiên đó mới là thứ khiến thành phố này thật sự xanh bền vững. Khi nhắm mắt lại và nghĩ về Đài Bắc, vô số hình ảnh lặng lẽ hiện lên như những thước phim quay chậm, dịu dàng và đầy cảm xúc. Những địa danh không chỉ để check-in mà là những lát cắt tinh tế kể cho bạn nghe tính cách đa chiều của thành phố này. Là Pei-Thầu mù sương, nơi thung lũng Lưu Huỳnh tỏa ra mùi hương đặc sắc, khó quên, nhưng lại khiến những ai yêu thiên nhiên cũng muốn ở lại lâu hơn một chút. Là những cánh hoa anh đào mỏng manh mà kiên cường trên đỉnh Dương Minh Sơn, khiến khách ghé qua không thể rời mắt. Là Long Sơn Tự, ngôi đền cổ trầm mặc giữa lòng thành phố hiện đại, nơi người dân tìm chút bình yên giữa cuộc sống náo nhiệt, xô bồ. Là Cố Cung, một nơi không chỉ để ngắm cổ vật mà còn lắng nghe quá khứ thì thầm trong từng mái ngói, từng dãy hành lang cổ kính. Là Thập Phần, nơi đèn trời mang bao lời ước nguyện bay vút lên trời cao. Là Cửu Phần, khi chiều buông, ánh đèn lồng như thắp lên một giấc mộng cổ tích giữa phố núi. Là Hải Đăng Sen Teo Chạo, Nạn Phan Ao, nơi gió và biển cùng thì thầm điều gì đó rất yên tĩnh vào tâm hồn bạn. Rồi khi màn đêm buông xuống, Xi Mệnh Tinh lại bừng sáng như trái tim trẻ trung của thành phố, nơi tuổi trẻ rực rỡ và năng lượng ngập tràn. Và nếu phải chọn một nơi để gói gọn tinh thần Đài Bắc hiện đại, tôi vẫn sẽ chọn Taipei 101. Không phải vì nó cao nhất, mà vì nó là minh chứng cho sự phát triển thật sự không cần phải đánh đổi bản sắc. Với tôi, Đài Bắc là một cuốn album sống động, mỗi biểu tượng là một chương, mỗi bước chân đi qua là một cảm xúc chân thành. Và nếu bạn cũng từng đến đây, tôi tin rằng bạn cũng sẽ để lại một phần trái tim của mình giữa thành phố này. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng tôi qua hành trình này. Nếu bạn yêu thích video này và cả Đài Bắc nữa, thì hãy đừng quên like, subscribe và nhấn vào hình chuông để không bỏ lỡ video tuần sau. Tôi sẽ chia sẻ chi tiết về chuyến đi 7 ngày 6 đêm theo chân người địa phương, đi đâu, ăn gì, chơi gì nhé. Tạm biệt và hẹn gặp lại.